Xin chào quý anh chị và các bạn. Trong buổi ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ tới quý vị một số điểm mới đáng chú ý của Luật Đầu tư năm 2025 với tiêu đề là Luật Đầu tư, hoàn thiện thể chế, nâng cao chất lượng môi trường đầu tư kinh doanh. Luật Đầu tư năm 2025 đã được Quốc hội thông qua và sẽ chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2026, thay thế cho Luật Đầu tư năm 2020. Luật mới được ban hành trong bối cảnh yêu cầu về cải cách thể chế và hoàn thiện môi trường đầu tư kinh doanh đang ngày càng trở nên cấp thiết, đặc biệt là khi Việt Nam đang cạnh tranh mạnh mẽ trong việc thu hút dòng vốn đầu tư trong và ngoài nước. Một trong những nội dung đáng chú ý của luật đầu tư là việc đẩy mạnh phân cấp, phân quyền trong chấp thuận chủ trương đầu tư. Theo quy định mới thì chỉ còn 20 loại dự án phải thực hiện thủ tục chấp thuận chủ trương đầu tư. Các dự án này chủ yếu là những dự án có tác động lớn đến môi trường, quốc phòng, an ninh hoặc sử dụng nhiều tài nguyên. Ví dụ như là các dự án đầu tư phát triển hạ tầng trong một số lĩnh vực quan trọng, nhạy cảm như là cảng biển, sân bay, viễn thông, xuất bản, báo chí, kinh doanh đặt cược, casino, điện hạt nhân, hoặc là các dự án đề xuất sử dụng đất đai, đất rừng, khu vực biển, hoặc là các dự án có ảnh hưởng lớn đến môi trường, tiềm ẩn nguy cơ tác động nghiêm trọng đến môi trường, hoặc được thực hiện tại các khu vực có ảnh hưởng đến quốc phòng, an ninh. Theo đó thì thẩm quyền chấp thuận chủ trương đầu tư được phân định giữa Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh. Đáng chú ý là nhiều dự án trước đây thuộc thẩm quyền của Quốc hội đã được phân cấp cho Thủ tướng Chính phủ. Quốc hội sẽ chỉ còn chấp thuận chủ trương đầu tư đối với các dự án có yêu cầu áp dụng cơ chế chính sách đặc biệt. Việc phân cấp này thì giúp giảm bớt rào cản thủ tục hành chính, qua đó góp phần thúc đẩy nhanh quá trình thực hiện thủ tục cho nhà đầu tư, giúp dự án sớm được triển khai và đi vào hoạt động. Bên cạnh đó, luật đầu tư còn mở rộng đối tượng áp dụng thủ tục đầu tư đặc biệt, tương tự như cơ chế luồng xanh trong lĩnh vực hải quan. Theo quy định này thì nhiều dự án tại khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, khu công nghệ số tập trung, khu thương mại tự do hoặc là trung tâm tài chính quốc tế có thể lựa chọn đăng ký đầu tư theo thủ tục đầu tư đặc biệt. Theo đó thì nhà đầu tư sẽ không phải thực hiện một số thủ tục, ví dụ như là thẩm định công nghệ, lập báo cáo đánh giá tác động môi trường, lập quy hoạch chi tiết, cấp giấy phép xây dựng và các thủ tục liên quan đến xây dựng, phòng cháy chữa cháy. Trước đây thì luật đầu tư năm 2020 chỉ cho phép một số dự án nhất định được lựa chọn áp dụng thủ tục đầu tư đặc biệt này. Tuy nhiên thì trong quá trình thực hiện, thủ tục này đã được sự ủng hộ của nhiều nhà đầu tư cũng như là ban quản lý các khu công nghiệp, khu kinh tế do giúp giảm đáng kể rào cản về thủ tục hành chính. Vì vậy, luật đầu tư đã mở rộng phạm vi áp dụng thủ tục đầu tư đặc biệt nhằm tạo thuận lợi cho nhà đầu tư và thúc đẩy tiến độ triển khai dự án trong các khu vực này. Điểm mới quan trọng khác của luật đầu tư là tăng tính linh hoạt cho nhà đầu tư nước ngoài khi thành lập tổ chức kinh tế để thực hiện dự án đầu tư. Theo quy định mới, nhà đầu tư nước ngoài được phép thành lập tổ chức kinh tế trước, sau đó mới thực hiện thủ tục cấp hoặc là điều chỉnh giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, với điều kiện là nhà đầu tư phải đáp ứng các yêu cầu về tiếp cận thị trường khi thành lập tổ chức kinh tế. Trước đây thì luật đầu tư năm 2020 yêu cầu nhà đầu tư nước ngoài phải có dự án đầu tư và phải hoàn tất thủ tục cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư trước khi thành lập tổ chức kinh tế. Quy định này thì phần nào làm giảm sức hấp dẫn của môi trường đầu tư và chưa tạo được sự bình đẳng so với nhà đầu tư trong nước. Vì vậy, việc sửa đổi tại lần này của luật đầu tư được kỳ vọng sẽ khắc phục hạn chế trên và góp phần thu hút dòng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam. Một điểm mới nổi bật khác của luật đầu tư là việc cắt giảm số lượng ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện từ 234 ngành nghề xuống còn 198 ngành nghề, theo hướng chuyển dần từ tiền kiểm sang hậu kiểm. Mục tiêu của việc này là nhằm giảm bớt rào cản gia nhập thị trường của nhà đầu tư, thúc đẩy quyền tự do kinh doanh và thực hiện chủ trương cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh trong giai đoạn 2025-2026. Một số ngành nghề tiêu biểu được cắt giảm bao gồm kinh doanh dịch vụ làm thủ tục về thuế, kinh doanh dịch vụ làm thủ tục hải quan, kinh doanh dịch vụ giám định thương mại, kinh doanh tạm nhập tái xuất một số loại hàng hóa,
hoặc là hoạt động xây dựng của nhà thầu nước ngoài, kiểm toán năng lượng, kinh doanh dịch vụ cho thuê lại lao động và một số ngành nghề khác. Bên cạnh các điểm mới nêu trên, Luật đầu tư cũng bổ sung quy định nhằm tháo gỡ vướng mắc cho các dự án chậm tiến độ hoặc chậm hoạt động. Theo đó, trong một số trường hợp khách quan, thời gian dự án bị chậm sẽ không bị tính vào tiến độ thực hiện và thời hạn hoạt động của dự án. Các trường hợp này bao gồm: một là việc khắc phục hậu quả của sự kiện bất khả kháng. Hai là các trường hợp chậm tiến độ do nhà đầu tư chưa được giao đất, cho thuê đất hoặc cho phép chuyển mục đích sử dụng đất. Ba là theo yêu cầu điều chỉnh của cơ quan nhà nước hoặc cơ quan nhà nước chậm thực hiện thủ tục hành chính. 4 là do cơ quan nhà nước thay đổi quy hoạch. 5 là các trường hợp khác theo quy định của chính phủ. Một điểm mới khác của Luật đầu tư là bổ sung quy định về thời hạn dự án trong trường hợp chuyển nhượng dự án đầu tư. Theo đó, nếu dự án được chuyển nhượng nhưng thời hạn hoạt động còn lại không đáp ứng được phương án tài chính hoặc phương án kinh doanh của nhà đầu tư nhận chuyển nhượng thì có thể được xem xét xác định lại thời hạn hoạt động của dự án. Quy định này nhằm tháo gỡ vướng mắc cho các trường hợp chuyển nhượng một phần hoặc toàn bộ dự án đầu tư thứ cấp trong khu đô thị đã được triển khai trước ngày 1 tháng 1 năm 2025. Theo quy định cũ, các dự án này đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và hoàn thành các nghĩa vụ tài chính về đất đai mà không có khả năng thực hiện hoặc là không có nhu cầu tiếp tục thực hiện, không thuộc trường hợp bị chấm dứt hoạt động thì được chuyển nhượng toàn bộ hoặc một phần dự án gắn với chuyển nhượng quyền sử dụng đất, tài sản gắn liền với đất. Mặc dù vậy, khi nhà đầu tư mới nhận chuyển nhượng dự án thì thời hạn còn lại của dự án không nhiều, không đảm bảo hiệu quả tài chính và phương án kinh doanh của nhà đầu tư. Vì thế, Luật đầu tư đã bổ sung quy định chuyển tiếp để giải quyết vấn đề này, tạo điều kiện thuận lợi hơn cho hoạt động chuyển nhượng dự án. Ngoài những điểm mới đã nêu, Luật đầu tư còn điều chỉnh và bổ sung nhiều nội dung khác so với Luật đầu tư 2020, theo hướng tiếp tục cải cách và đơn giản hóa thủ tục hành chính trong lĩnh vực đầu tư. Ví dụ như không quy định cụ thể danh mục ngành nghề ưu đãi đầu tư mà chuyển sang quy định theo hướng nguyên tắc, hoặc là thu hẹp các trường hợp phải thực hiện thủ tục điều chỉnh chủ trương đầu tư, sửa đổi bổ sung các trường hợp không phải ký quỹ bảo đảm thực hiện dự án đầu tư, đồng thời bãi bỏ thủ tục chấp thuận chủ trương đầu tư ra nước ngoài trước đây thuộc thẩm quyền của Quốc hội và Thủ tướng Chính phủ. Trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng, Luật đầu tư được kỳ vọng sẽ tạo ra một nền tảng pháp lý ổn định, rõ ràng, minh bạch và đơn giản hơn, giúp các dự án đầu tư được triển khai hiệu quả trong thời gian tới. Hy vọng những chia sẻ vừa rồi đã giúp quý vị có thêm góc nhìn tổng quan về Luật đầu tư năm 2025. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chương trình và hẹn gặp lại trong các số tiếp theo.